Chào các bạn nhé. Hôm nay thì lần đầu đi quay xe tải về đêm. Thật thú vị khi mà hôm nay mình bắt gặp được một chiếc xe tải. Đây gọi là một chiếc bơm bê tông đang làm việc. Nó là một chiếc Scania, logo Scania. Mình sẽ zoom xem đây là công ty nào nhé. Công ty trách nhiệm thương mại sản xuất Toàn Đạt. Scania các bạn nhé. Lần đầu tiên mình thấy một chiếc Scania tại Việt Nam. Và đây cũng là buổi tối đầu tiên mình thực hiện đi quay. Một lúc nữa mình sẽ tiếp cận lại gần hơn để mà mình quay cho các bạn nhìn thấy về chiếc xe này. Đây là chiếc xe bồn trộn bê tông của bên Việt Đức, thương hiệu Hovo. Đây mình thấy một con xe Ben Sachman vừa chạy qua.